Người đàn ông này được mệnh danh là ma đao với vũ khí là 2 cây đao trăng khuyết, vì mỗi khi anh ta ra tay chỉ thấy hình không thấy bóng, chớp mắt một cái đã cắt đôi một con xe, tốc độ di chuyển nhanh đến nỗi đạn cũng không thể đuổi kịp anh ta. Chẳng mấy chốc đám người xã hội đen đã được đắp chiếu nằm ngay ngắn. Hôm nay cả nhà hãy cùng tôi thưởng thức một bộ phim nói về đề tài siêu chiến binh phiên bản Nga ngố. Câu chuyện bắt đầu khi quân đội Nga đang thử nghiệm cỗ máy chiến tranh tự động giống hình dạng một con nhện. Nó được trang bị hệ thống hỏa lực vô cùng tiên tiến và chuẩn xác. Ngay cả những chiếc xe tăng được mệnh danh là vua lì đòn trên chiến trường cũng bị nó bắn cho bay nóc. Không những sở hữu năng lực tấn công cao mà cỗ máy này còn có khả năng né tránh thần sầu. Nói không ngoa thì có thể gọi nó là bá chủ chiến trường. Nhưng đột nhiên những cỗ máy này bị mất khống chế quay lại tấn công điên cuồng về phía quân đội đang thử nghiệm nó. Rất nhanh các chỉ huy bị hạ gục gần hết, nhưng một con robot thì không có cảm xúc như con người. Sau khi quét ảnh hồng ngoại nó lập tức phóng tên lửa giết chết viên chỉ huy cuối cùng. Kuratov dần xuất hiện sau làn khói thuốc súng dày đặc, hóa ra chính tên đầu trọc đã kiểm soát những con robot này. Kuratov từng là một tiến sĩ ngành di truyền học thời Liên Xô. Sau khi Thế chiến thứ hai kết thúc, hắn âm thầm nghiên cứu phương pháp gen siêu đột biến nhưng thất bại. Điều này khiến cho một kẻ đầy ngạo mạn như hắn rơi vào bế tắc. Không chịu đầu hàng, hắn đã lên kế hoạch ăn cắp những nghiên cứu về người đột biến của giáo sư X, sau đó lừa những người dân cả tin về làm chuột bạch thí nghiệm cho hắn. Trải qua những đau đớn về mặt thể xác, 4 con người đã được thức tỉnh các siêu năng lực khác nhau. Không lâu sau kế hoạch của Kuratov bị chính phủ phát hiện, hắn kháng cự quyết liệt bằng cách cho nổ phòng thí nghiệm. Các chất hóa học bị giải phóng sau vụ nổ đã làm biến đổi cấu trúc gen của hắn, trở thành một tên đầu trọc cơ bắp có thể kiểm soát tất cả thiết bị điện tử. Muốn đánh bại tên này hầu như là không thể. Phía quân đội Nga sau khi bị đâm một phát khá đau đã cho mở lại chương trình bí mật, đó là tìm ra 4 siêu chiến binh mà Kuratov đã từng tạo ra để đánh bại hắn. Sau những nỗ lực không biết mệt mỏi của Cục Tình báo Trung ương, cuối cùng họ cũng đã tìm thấy người đầu tiên. Thanh niên mùng lông này tên là Lơ với biệt danh là ông Hoàng chơi đá. Lần sửa đổi gen đó đã giúp anh có khả năng điều khiển đất đá. Lơ hiện tại đã đi tu, nhưng khi nghe nhắc tới vụ tiêu diệt tên tiến sĩ ấy, anh liền đồng ý xuống núi vặt cái đầu chọc ấy về gõ mõ. Người tiếp theo đó chính là anh chàng sát thủ đầu mưng mủ tên Khan. Ma đao thấy hình không thấy bóng, một khi rút đao ra là phải thấy máu. Sau khi tiêu diệt toàn bộ đám xã hội đen, anh đã được Lơ mời tham gia biệt đội thích thì báo thù. Nghe thấy việc giết chết tên tiến sĩ, anh đồng ý luôn mà không cần suy nghĩ. Tiếp đó quân đội tìm đến một khu rừng nguyên sinh nơi mà Asus đang ẩn náu. Chương trình biến đổi gen đã giúp anh ta có được sức mạnh của loài thỏ nâu, quốc thú của nước Nga. Với cơ thể đầy cơ với bắp, anh có thể hạ gục mấy ông lính một cách nhẹ nhàng. Nhưng khi nhìn thấy hai đồng đội cũ trước mặt, anh liền biến về hình dạng con người và đồng ý làm nhiệm vụ lần này. Sau đó cả nhóm đi tìm thành viên cuối cùng trong đội. Nhiều năm qua, cô gái Xenia sử dụng năng lực tàng hình của mình để trình diễn các tiết mục ảo thuật đặc sắc. Mặc dù đã rời xa với việc chiến đấu rất lâu rồi, nhưng cô nàng vẫn chứng tỏ mình không phải dạng vừa khi có thể đối đầu trực tiếp với một sát thủ như Khan. Cũng giống như ba người đồng đội của mình, sau khi biết nhiệm vụ lần này, cô cũng nhanh chóng gật đầu như gà mổ thóc. Phía quân đội thông qua những con robot đã xác định được vị trí của tên đầu trọc. 4 siêu chiến binh lập tức lên đường truy tìm tên khốn ấy. Xenia dùng khả năng tàng hình của mình tiến lên phía trước để do thám địch. Asus cũng không chịu ngồi yên, biến hình thành nửa người nửa thú bám theo sau. Khan nhanh chóng rút 2 thanh đao ra chuẩn bị tiếp ứng cho mọi người. Xenia cứ thế nghênh ngang bước vào mà không biết rằng đối phương có trang bị kính dò thân nhiệt. Đợi đến khi cô đi đến gần đường ống nitô lỏng, đám lính mới xả súng. Nguồn khí cực lạnh ngay lập tức đã đóng băng Xenia. Asus thấy vậy liền xông vào trận chiến. Với sức mạnh của mình, anh nhanh chóng hạ gục mấy tên lính nhân bản. Nhìn chúng bị bón hành mà thấy thương rơi nước mắt. Bên này Khan dùng siêu tốc độ giết chết từng tên một. Có lẽ xuống dưới âm phủ Diêm Vương phải cho chúng xem lại băng quay chậm mới hiểu tại sao mình chết. Lơ thì nhẹ nhàng hơn một tí. Anh ta điều khiển đá tạo thành một bộ giáp bao bọc toàn cơ thể. Với châm ngôn san bằng tất cả thì Lơ cứ vậy mà lao vào húc kẻ địch. Lúc này Khan không để ý đã bị trúng một mũi thuốc mê. Sau khi đọc hết hướng dẫn sử dụng được ghi trên bao bì, anh cũng gục xuống bất tỉnh nhân sự. Bên kia Asus cũng nhanh chóng bị chúng bắt lại bằng lưới điện và trở về hình dạng con người. Có vẻ như bọn họ đã rơi vào bẫy. Khi đó tên đầu chọc Kuratov cũng đã lộ diện. Lơ thấy vậy liền điều khiển đá bay tới, nhưng nhìn không khác gì gãi ngứa cho hắn cả. Ngược lại, hắn chỉ cần đúng một đòn duy nhất là có thể đánh bay bộ giáp đá của anh. Sau đó anh được tiến sĩ chăm sóc bón hành cho ăn tận miệng. Vì không chịu ngồi yên mà ăn nên đã bị hắn đã tung đòn kết liễu gãy miệng nó sống lưng. Kuratov nhanh chóng bắt 3 người còn lại về căn cứ và cho họ 24 tiếng suy nghĩ để theo phe hắn. Trong thời gian chờ rảnh rỗi không có việc gì làm, hắn ta đã dùng năng lực của mình thó đi rất nhiều xe tăng của quân đội. Sau đó điều khiển những cỗ máy chiến tranh đó tiến thẳng vào thủ đô Moscow. Đối với đội quân bọc thép siêu mạnh này thì quân đội mặt đất thông thường hoàn toàn không chống cự nổi. Đoạn đường mà chúng đi qua chỉ để lại hoang tàn và chết chóc. Rất nhanh Moscow đã bị thất thủ hoàn toàn, khói lửa bom mìn tràn ngập khắp mọi nơi. Phía quân đội cũng phải chùn bước vì không có cách nào có thể đối phó với hắn. Tuy vậy tên đầu chọc này vẫn rất lạnh lùng bóp cổ viên chỉ huy cho đến chết. Nhưng cuộc binh biến lần này không dừng lại ở đó.
Đầu chọc ra lệnh đánh đổ và di chuyển tòa tháp khổng lồ để chuẩn bị liên kết vệ tinh bên ngoài không gian. Phía bên kia, cô nàng tóc vàng dẫn đội quân của mình tiến vào hiện trường và tìm thấy Lơ đang nằm trên đất. Sau đó cô đưa anh ta về căn cứ để chữa trị. Tại đây, giáo sư X đoán rằng với tính cách của Kuratov thì chắc chắn hắn chưa giết những người còn lại. Vì vậy, ông đã dùng những hiểu biết của mình để tìm ra phòng thí nghiệm của hắn. Nhờ đó mà cô nàng tóc vàng cũng nhanh chóng tìm ra và giải cứu cho các chiến binh đang bị nhốt. Bên này, Lơ được giáo sư X tiêm cho một loại huyết thanh bí ẩn. Ngay sau đó anh trở lại bình thường và không còn bị liệt nửa người nữa. Trong khi đó, tên đầu chọc đang di chuyển và chuẩn bị lắp đặt tòa tháp. Với sự giúp đỡ của các máy móc hạng nặng, hắn đã dựng thành công tháp điều khiển tín hiệu. Sau đó thông qua tòa tháp khuếch đại năng lực của mình để điều khiển trạm vệ tinh Hemel. Quân đội nhanh chóng cử chiến đấu cơ tới để phá hủy tòa tháp. Ngay lập tức, Kuratov điều khiển mấy con robot tạo thành hệ thống phòng thủ để phản công. Đa số chiến đấu cơ trên bầu trời đều rụng như lá mùa thu. Chỉ duy nhất một chiếc có thể tiếp cận lại gần phóng tên lửa nhưng bị lớp từ trường cản lại. Trở lại với nhóm thích thì báo thù, cô nàng tóc vàng đã dùng rất nhiều tiền nhờ các nhà khoa học thiết kế những bộ giáp tối tân cho họ. Chúng có thể nâng cao năng lực chiến đấu cũng như giảm thiểu các yếu điểm cho người sử dụng. Nhờ đó mà 4 chiến binh cũng có những sức mạnh mới. Kiểu này không khác gì chơi game nạp rất nhiều tiền mua VIP. Thời gian chỉ còn khoảng 1 giờ nữa trước khi tên tiến sĩ điều khiển được toàn bộ vệ tinh. Vì vậy mọi người nhanh chóng có mặt tại hiện trường để cản tên đầu chọc lại. Bộ giáp của Asus được trang bị một khẩu 6 nòng đang hăng máu thì đột nhiên ăn ngay quả rocket 1 giờ vào mặt. Chết con mẹ tụi mày với tao rồi. Anh tức giận hóa thành thỏ nâu đáng yêu, gặp thằng nào là và rụng răng thằng đó. Ngay cả con siêu robot cũng bị anh biến thành đống ve chai. Tên killer dùng roi điện tấn công vào hầm gửi xe. Thứ vũ khí này nhìn cổ lỗ sĩ vậy thôi chứ khá là nguy hiểm và có thể cuộn tròn lại thành một tấm khiên đỡ đạn như đội trưởng Mỹ. Toàn bộ số lính ở trong hầm gửi xe rất nhanh đã được anh cho đi bán muối. Sau đó Lờ tụ họp với 2 người đồng đội để đi thang máy lên đỉnh tòa nhà. Lên tới đỉnh, 3 người liền men theo đường ống nối tới tháp tín hiệu. Đúng lúc ấy có mấy thằng khứa nhân bản xả súng về phía bọn họ. Asus bị ăn cơ số đạn vào người tí nữ rơi xuống dưới. May mà Lơ đã kịp thời tạo khiên chắn kịp lúc, không thì Asus thành thỏ biết bay rồi. Tiêu sát thủ Khan từ trên máy bay nhảy xuống. Sau khi bắn sợi dây cáp vào tháp tín hiệu, anh liền rút vũ khí của mình ra chém một đường khiến đám quân nhân bản rơi thẳng xuống âm phủ. Không còn ai cản đường, 4 chiến binh thuận lợi đến được phòng năng lượng của tháp tín hiệu. Senia nói rằng chỉ cần làm chập mạch điện của lõi năng lượng là xong. Ấy vậy mà ba anh đẹp trai lực lưỡng lại để cô gái chân yếu tay mềm xông vào ôm lõi năng lượng. Vụ chập điện khiến lá chắn từ trường của lão tiến sĩ đầu chọc biến mất. Ngay sau đó mọi người xách hàng họ lên đỉnh tháp hỏi tội hắn ta. Dù có trang bị hàng nóng và lấy 4 chọi 1 nhưng cả đám đều bị hắn đánh cho tơi bời hoa lá. Nằm la liệt trên sàn chuẩn bị chờ đoàn tụ với tổ tiên. Tao là người tạo ra tụi bay mà lại để tụi bay đánh dễ dàng vậy sao được. Đúng lúc Kuratov chuẩn bị kết liễu mọi người, Khan đã nhanh tay phóng đao mặt trăng vào trong máy bay. Sau đó nối dây vào từng người kịp thời giúp họ thoát khỏi tay hắn ta. Nhưng chiếc máy bay tội nghiệp đó chỉ bay ngang qua thôi cũng bị vạ lây. Thấy 4 người hoàn toàn thất bại nên quân đội phóng tên lửa tấn công. Không ngờ hắn có thể điều khiển tên lửa tự hủy một cách dễ dàng. Mà lúc này Kuratov đã hoàn toàn kiểm soát được vệ tinh Hammer. Chỉ cần vũ khí này được kích hoạt thì loài người không cần phải kế hoạch hóa gia đình nữa. Ngay lúc nguy cấp, cô nàng tóc vàng đã phóng con khối phân lớn đến tìm 4 chiến binh và nói rằng bọn họ có thể hợp nhất sức mạnh với nhau. Thế là 3 người còn lại truyền năng lượng cho Lơ tạo thành một quả cầu năng lượng. Ngay khi sức mạnh đạt cực đại, Lơ liền bắn quả cầu phá hủy toàn bộ tháp tín hiệu. Vệ tinh mất tín hiệu cũng được dừng lại. Còn tên tiến sĩ đầu chọc rơi tự do xuống dưới và bị chôn vùi cùng đống gạch đá sắt vụn. Cuối cùng bình yên đã trở lại với trái đất.